Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với channel này của mình. Thì là mình Hi Cô Tết đây. Ngày hôm nay thì mình sẽ quay một cái video làm cái khu phảnh từ Toulouse. Thì hôm mình sẽ cho các bạn xem luôn nha. Đây, mình đã mở ra trước rồi, nhưng mà tôi chưa có mở ra xem. Đây. Giờ tôi sẽ tìm cách nào để che thông tin tôi lại nha. Đây, Toulouse nha mấy má. Đó, đây giao hàng tiết kiệm nha, nên là không có băng keo điện. Ok, bây giờ tôi sẽ khui ra luôn nha. 1, 2, 3, cho. Wow. Trời ơi, rất là thích những cái sushi này lâu lắm luôn rồi á. Rồi bây giờ tôi sẽ giới thiệu nha. Ok, bây giờ mình sẽ giới thiệu cho mấy bạn luôn. Đầu tiên là mình mua 3 bé mini. Thì tổng bưu phẩm này do là chị ba mình lấy giùm mình á, nên là chị hai chứ lấy giùm mình nên là mình không có nhớ nha, các bạn thông cảm. Đầu tiên là một cái bàn thầu nè. Cái bàn thầu này rất là chậm tăng luôn á, rất là mềm nữa. Sẽ mở ra. Wow. Đây, cái bé nào mình nhớ giá á, thì mình sẽ để mấy cái góc màn hình ở trên góc màn hình nha. Còn không á, thì nếu bé nào mình không nhớ á, thì mình sẽ không có để nhớ. Cái này rất là chậm tăng và mềm. Các bạn đừng có để ý mấy móng tay mình nha, vì hôm qua mình làm slime nên nó hơi dơ. Đằng sau nè sẽ hửi thử nha. Wow, cái thơm mùi bánh, mà kiểu mùi bánh chuối á. Mình không hiểu sao mình hửi được mùi đó luôn ấy. Cái mặt nó siêu điểu. Đó. Cái này rất là xinh, chỉ 4 xăng thôi. Tiếp theo là mình có một cái bánh quy nè. Wow, bánh ngồi chậm tăng vậy luôn á. Chỉ là mình tua video lên một xíu á, các bạn không thấy nó chậm tăng đâu. Trời ơi, cái này kinh luôn ý. Bọc kính cũng xinh nữa nè. Đây, hai cái bách rau nè, nó khá là giống cái nào bách rau đó. Cái này rất là mềm, nó mỏng nhưng mà nó slow nè. Đó nha. Cái mặt siêu xinh luôn. Thì mình sắp ra video thanh lý sushi á, với lại hàng sale. Bạn nào mua thì cứ inbox cho mình nha. Rất là thơm luôn. Đấy, rất là thích bé này nha. Tiếp theo là bé này, donut. Nó có màu xanh. Sẽ mở ra. Donut này rất là mềm. Mình đổ trong bọc thôi đã cảm thấy nó rất là mềm rồi. Đây. Wow. Hàng sao nó có hơi bị chóc nè. Nhưng mà không sao. Bé này rất là slow. Khá là slow luôn á. Bé này rất là dính. Đó, bé này chúng ta sẽ nhìn sơ sơ bé ấy là nó có hỏi chi tiết nè, thấy không? Nè, rất là đã luôn. Rất là thơm. Đó. Tiếp theo là mình có hai cái màn thầu nè. Mình mua hai cái màn thầu. Đầu tiên là cái màn thầu này. Đây là cái màn thầu có mấy cái này nè. Cái này thì rất là mềm. Đây, bọc. Thì cái bé này trên đường vận chuyển nó bị nứt rồi các bạn. Thì con không hiểu sao á, nó bị nứt. Mình sẽ nói với chị ấy sao ha. Đây mình mua chị này thì lần 2 rồi ấy. Nên là chị ấy rất là thân thiện luôn. Rất là mềm. Sẽ hửi thử nha. Rất là thơm. Mùi bánh. Thì do là hàng bị nứt đó, mình bóp ít thôi, để mình có thể báo cáo với chị ấy nữa nha. Đó. Tiếp theo mình có một bé này. Bé này thì của chị mình đó nên là mình không có lấy ra nha. Mà để mua giùm á. Mấy bạn thông cảm giúp mình nha, mình chỉ bóp ở ngoài thôi. Mình sẽ bóp đây cho mọi người xem. Đó, khá chậm tăng ha. Tiếp theo là mình có một bé cù nè. Rất là slow luôn. Tôi sẽ mở ra. Đó. Đây
mình cũng có một bé rồi nhưng mà nó bị đổi rồi nên là mình mua lại bé mới. Hu hu. Nó mềm lắm. Nó có cái đuôi làm sao thằng Sinh không? Nó slow vừa nhá, nó không quá là slow nhưng mà nó rất là mềm. Đây, nó có 4 cái chân nè, rất là xinh luôn. Đó, và cái mùi á thì nó thơm mùi dầu thơm. Đó, mình cũng khá thích mùi này. Tiếp theo là hai cái bé Jumbo. Đầu tiên là bé không chính hãng đi ha. Bé này thì mình mua thanh lý, nhưng mà mình không ngờ nó lại rất kinh vậy luôn. Nhưng mà thôi không sao. Bé này chị ấy bán này cho mình chỉ có 85.000 thôi, thì cũng thông cảm chị ấy ha. Mình không ngờ rất là nhiều vậy luôn á. Nhưng mà cầm rất là nặng tay luôn á bạn. Kiểu bên trong nó rất là đặc và slow nè. Tay mình tua nhanh á, nên mấy bạn không thấy độ slow lắm. Cái đằng rất là slow, rất là mềm luôn. Cái nơ này nè, đó, nó rất là tròn, rất là mềm luôn á. Nó thơm mùi chanh á các bạn. Mình không hiểu sao mình ngửi được cái mùi đó nhưng mà thơm mùi chanh nha. Đó, nó slow, nó rất là xinh nhưng mà mình rất là tiếc là nó bị rách. Do là chị ấy không có bán hàng mới bé này nên là mình thích cái này của anh là mình hốt luôn. Giờ mình cũng thấy nó giá khá là rẻ là mình hốt nhưng mà không ngờ là rách nhiều vậy. Ok, tiếp theo là bé cuối cùng cũng là bé mình siêu thích luôn, cũng là hàng thanh lý. Đó là bé Volumbo bé này, nhưng mà chị ấy thanh lý cho mình là 250 luôn á. Nhưng mà mình thấy chị Loan bán là 350 một bé này, nhưng mà thôi được cái một người. Rất là mềm. Đây cái bao bì hamburger các thứ, đây có mã luôn nha. Đây Volumbo. Wow, chất nó khác cái suy thường. Thì đó nó chữ Volumbo nè, license ha. Và nó bị rách. Nó thì do là video mình không thích banh cái độ rách nó ra. Nó rất là slow. Đây, các bạn có thể thấy nó slow ha. Nó slow lắm luôn. Đây. Đó, các bạn thấy nó slow ha. Thì cái này nó thơm cái mùi rất là đặc trưng, mùi đào á, mùi trái đào á, rất là lạ luôn. Đó, nó rất là slow. Đấy. Và cái mặt panda rất là xinh. Có vài con mắt nó nè. Nói chung là cái này do hãng trên hãng nó rất là slow. Và ok, video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích thì like, share và subscribe kênh channel của mình nhé. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp các bạn những cái video sau. Các bạn nhớ subscribe để mình có thể thêm tinh thần để mình có thể mua thật nhiều sushi và bút phẩm về để review cho các bạn nha. Tạm biệt. Bye bye. Chúc các bạn buổi tối vui vẻ nha.